cả mọi người ạ. Trong cái video ngày hôm nay thì Roger by Trang My sẽ hướng dẫn các bạn cách móc một chiếc khăn dài ạ. Thì ở đây mình sẽ sử dụng len Alize Classic Alize Nalagon 800. Thì cái dòng này là dòng sợi bé nhá. Cái dòng sợi bé đấy ạ. Các bạn có thể xem qua, mình giới thiệu qua một chút về len. Thành phần của nó là 51% acrylic và 49% là wool, lông động vật ạ. Một số liên quan đến hướng dẫn sử dụng và hướng dẫn kim đan, kim móc tương ứng. Ở đây là 100g và 800m, tức là rất dài ạ, và nó nhẹ và dài ạ. Thì với cái loại len này thì mình sẽ sử dụng kim móc là kim 2.5mm. Ngoài ra thì mình cần sử dụng kéo và kim khâu. Còn ngoài ra nhé, các bạn có thể thay đổi bằng loại len sợi khác. Len sợi khác to, nhỏ hơn tùy ạ, và sử dụng kim móc tương ứng. Và cũng tùy vào cái kích thước của các bạn mà các bạn cũng có thể tăng giảm cái chiều ngang, chiều dài theo ý muốn của các bạn nhé. Ở cái khăn này, mỗi cái cụm hoa văn của mình là 12 mũi. Thì do vậy là các bạn sẽ lấy cái số mũi bằng 12 nhân với số cụm cộng 3 nhé. Tức là chia cho 12 dư 3 ấy ạ. Để mình thêm 3 cái mũi kép ở bên rìa, một rìa còn lại nữa. Thì ở đây mình sẽ móc 6 cụm. Ở đây mình sẽ móc 6 cụm là 72 mũi. Cộng với lại 3 mũi nữa là 75 mũi ạ. Thì các bạn sẽ gây 75 mũi bính giúp mình. Mình quấn một vòng quanh kim này ạ. Giữ vào đây cho dễ móc. 1 này, 2, 3, 4, 5, 6. Mũi bính là rất đơn giản, các bạn cứ làm như thế này thôi nhé, cho đến khi nào mình đủ 75 mũi bính thì sẽ dừng lại ạ. Đây là sau khi mình đã móc xong 75 mũi bính rồi ạ. Thì sang hàng thứ nhất nhé, sang hàng thứ nhất thì các bạn sẽ móc giúp mình ở hai đầu ấy, thì nó sẽ hoa văn của nó sẽ là 3 mũi kép. Thì ở đây thì mình sẽ đi lên 2 bính nữa. Mình đi thêm 2 mũi bính nữa, coi là một mũi kép. Thì mình sẽ là coi vào một mũi kép vào mũi bính đầu tiên. Tức là mình sẽ móc tiếp sang cái mũi bên cạnh là mũi thứ tư từ kim nhé. Một mũi kép nữa. Một mũi nữa sang bên mũi tiếp để được 3 mũi kép. 3 mũi kép ạ. 4 bính. Bên dưới mình cũng cách 4 bính. 1, 2, 3, 4. Móc vào mũi thứ 5 nhé. Một mũi đơn. Rồi lại 4 bính. 1, 2, 3, 4. Móc vào mũi thứ 5. Một kép. 2 mũi tiếp theo, mỗi mũi mình móc một kép để có 3 kép ạ. Đó. Thì các bạn cứ sẽ lặp lại cái hoa văn này từ đây, tính từ đây cho đến hết hàng. Tức là mình sẽ đi nhá, 4 bính nữa này. Cách 1, 2, 3, 4 móc vào mũi thứ 5. Một đơn. 4 bính. Cách 1, 2, 3, 4 móc vào mũi thứ 5. Một kép. Sau đó là 2 kép nữa. Và 2 mũi tiếp theo. Thì các bạn cứ lặp lại như thế này cho đến khi hết hàng. Đến cuối cùng của mình ý, mình cũng sẽ kết thúc ở vị trí là 3 kép nhé. Đây là sau khi mình hết hàng nữa, thì kết thúc sẽ là 3 kép. Đây là lý do tại sao phải cộng 3, là bởi vì ở hai đầu mình sẽ đều để là 3 kép. Sang hàng thứ hai. Sang hàng thứ hai thì mình sẽ 2 bính đi lên này, quay đầu. 2 bính này cũng sẽ được coi là một mũi kép, và mình sẽ móc tiếp 2 mũi kép và 2 kép tiếp này nhá. Thì mình cũng có 3 kép. Nói chung ý là cả cái khăn thì cái vị trí 3 kép này là luôn luôn mình sẽ móc là 3 kép tương ứng với 3 kép. Chỉ có ở giữa cái 3 kép này là hoa văn của nó sẽ thay đổi thôi ạ. Sau đó thì sẽ là 3 bính. Trên cái khoảng trống 4 bính này thì mình sẽ móc là một mũi đơn. Sau đó là 4 bính. Sang khoảng trống bên cạnh. Một đơn. 3 bính. Tương tự 3 kép vào với 3 kép.
Cứ như vậy thì mình sẽ lại lặp lại từ đây cho đến hết hàng. Là mình sẽ lặp lại một lần nữa nhé. Là 3 bính này, một đơn xuống khoảng trống 4 bính, 4 bính, một đơn xuống khoảng trống 4 bính bên cạnh, 3 bính, 3 kép tương ứng với 3 kép. Thì các bạn sẽ làm như thế này cho đến hết hàng ạ. Tiếp theo sang hàng thứ ba, thì hàng thứ ba như mình cũng đã nói là tại những cái vị trí 3 kép này đấy, thì các bạn vẫn móc là 3 kép đúng không ạ? Và cái khoảng trống 4 bính này thì bây giờ các bạn sẽ móc giúp mình là 7 mũi kép nhé. Đầu tiên thì mình sẽ đi lên 2 bính này. 2 bính này sẽ coi như là mũi kép vào cái mũi đầu tiên ấy. Quay đầu. Thì 2 mũi tiếp và 2 mũi tiếp theo. Hiện vẫn là 3 kép ạ. Sau đó thì các bạn sẽ móc 7 kép vào cái khoảng trống này nhé. Vậy ạ. Sau đó thì mình sẽ móc sang 3 kép luôn ạ. Đấy ạ. Là vẫn 3 kép. Vào với 3 kép. Tương tự sang bên này thì mình sẽ là 7 kép vào khoảng trống 4 bính ạ. Sau đó thì sẽ lại là 3 kép vào với 3 kép. Cứ tương tự như vậy thì các bạn sẽ lặp lại cho đến hết hàng ạ. Cái khăn này thì mình sẽ lặp lại 3 cái hàng hoa văn này cứ như thế này cho đến hết hàng thôi. Thì chỉ có một cái là lưu ý là khi mình sang hàng 4 thì nó sẽ lặp lại giống hàng 1, nhưng mà cái điểm móc của mình nó sẽ khác nhau, vì khi hàng 1 thì mình bắt đầu bằng mũi bính. Đây là mình sẽ hướng dẫn thêm một lần nữa nhé, từ hàng 4 đến hàng 6. Sau đó thì các bạn sẽ lặp lại ba cái hàng hoa văn như vậy. Thì sang hàng 4 các bạn sẽ đi lên 2 bính này. 2 bính này cũng coi như là một mũi kép và mũi kép đầu tiên. Thì mình sẽ móc thêm 2 mũi kép nữa. Thì ở hàng 1 thì mình là móc vào 2 mũi kép vào 2 mũi bính. Còn ở hàng này thì mình sẽ là mũi kép vào với lại mũi kép ở dưới. Sau đó tương tự như hàng 1 là 4 bính đúng không ạ? 4 bính thì mình cũng sẽ móc 4 bính này. Ở hàng 1 là một đơn thì mình sẽ móc một đơn vào cái mũi giữa. Ở đây có 7 mũi đúng không ạ? Thì mình sẽ móc vào mũi giữa là mũi thứ mấy này? Mũi mấy nhỉ? Mũi thứ 4 ạ. 1 2 3 4. Sau đó là lại 4 bính đi lên ạ. Tương tự như hàng 1, sau đó vẫn là 3 kép vào với 3 kép. Tiếp tục là 4 bính. Một mũi đơn vào mũi thứ 4, 1 2 3 4. 4 bính. 3 kép vào với 3 kép ạ. Bốn bính. Một đơn. 4 bính. 3 kép. Thì các bạn sẽ cứ lặp lại như vậy nhé. Đây là sau khi xong hàng thứ 4 thì sang hàng thứ 5 nhé. Hàng thứ 5 thì mình sẽ lại lặp lại giống với hàng 2. Này là lặp lại y hệt luôn ạ. 2 bính đi lên này, mình coi là một kép. 2 mũi kép vào 2 mũi kép tiếp.
3 bính, một đơn vào cái khoảng trống 4 bính, rồi 4 bính tiếp, một đơn vào khoảng trống 4 bính bên cạnh, 3 bính đi lên, 3 kép tương ứng với 3 kép. Nó giống y như hàng 2 đúng không ạ? Đây ạ, 3 bính đi xuống, 4 bính lại sang, 3 bính đi lên móc 3 kép. Tiếp tục như vậy là 3 bính, một đơn, 4 bính, một đơn, 3 bính, 3 kép. Thì các bạn cứ lặp lại như vậy cho đến khi hết cái hàng này nhá. Tiếp theo sang hàng thứ 6 thì hàng thứ 6 mình sẽ lại lặp lại giống hàng thứ 3 là các bạn sẽ móc 3 kép tương với 3 kép và 7 kép vào khoảng trống 4 bính ở giữa. Thì đầu tiên mình đi lên 2 bính nhá. 2 bính này vẫn coi như một mũi kép vào mũi kép đầu tiên. Thì các bạn sẽ móc tiếp 2 mũi kép và 2 mũi kép tiếp. Sau đó là 7 kép vào cái khoảng trống 4 bính ở giữa này. 1 2 3 4 5 6 7. Sau đó là 3 kép vào 3 kép ạ. Mình bị mắc tóc. Tương tự sang bên này cũng vậy, thì mình sẽ móc 7 kép vào cái khoảng trống 4 bính ở giữa này. Sau đó là 3 kép vào với 3 kép. Thì cứ tương tự như vậy nhá, các bạn sẽ lặp lại cho đến hết hàng ạ. Còn về cái kích thước của mình ạ, nó rơi vào 30 cm ạ. Thì các bạn cứ lặp lại như vậy cho đến khi nào mình đạt đủ đến cái chiều dài của khăn ấy. Thì thông thường thì chiều dài của khăn thì nó sẽ rơi vào khoảng, tính theo cái chiều, nó phụ thuộc cái chiều cao của mình ấy. Thì mình thường là sẽ làm khăn là chênh với chiều cao của mình từ 10 đến 20 cm. Thì đấy là tùy ạ. Tùy sở thích của các bạn nữa, hoặc là tùy kiểu quàng nữa. Nếu mà quàng ngắn, các bạn muốn quàng hai tà nó ngắn ấy, thì mình sẽ móc ngắn đi. Còn nếu mà thích quàng dài, cuốn nhiều vòng thì mình sẽ móc dài lên. Cái này là nó thoải mái nhá, tùy thuộc vào mình. Thì các bạn cứ tiếp tục làm như vậy cho đến khi cái chiều dài của các bạn. Và các bạn có thể gắn tua rua hoặc không gắn tua rua cũng được. Khi kết thúc cái khăn ấy thì mình sẽ kết thúc với cái hàng này, tức là hàng giống với hàng 1. Và mình đã gắn sẵn tua rua rồi ạ. Thì cái chỉ đầu và chỉ cuối nhá, thì các bạn sẽ giấu ở trong tua rua luôn. Còn tùy vào các bạn nữa, nếu các bạn cũng có thể không sử dụng tua rua cũng được. Bạn nào không thích, muốn nó bớt điệu hơn thì các bạn có thể bỏ cái phần tua rua này đi. Còn nếu mà gắn tua rua thì nó rất là dễ thôi ạ. Mình sẽ gắn ở các vị trí như thế này nhá. Hoặc là các bạn có thể gắn dày hơn hay như thế nào cũng được. Ở cái đầu tiên thì mình sẽ lấy ở cái mũi đầu này luôn. Với cái đầu có chỉ thừa như thế này thì các bạn sẽ đi luôn cả cái dây chỉ thừa vào trong cái tua rua của mình. Các bạn kéo nhé. Mình kéo chặt một chút để nó không bị tuột. Sau đó thì các bạn có thể cắt một chút cho nó bằng nhau. Nếu mà nó có sợi bị lệch. Như vậy là mình đã hoàn thiện xong cái khăn rồi ạ. Còn trong trường hợp các bạn không để tua rua thì mình sẽ giấu cái đầu chỉ đó đi. Và
và chỉ thừa trên khăn nếu có. Thì ở đây mình có một đoạn mình nối cuộn đấy ạ. Thì khi nối các bạn để dài một chút để mình giấu chỉ cho dễ nhé. Khi giấu chỉ thì các bạn cũng sẽ luồn ở dưới những cái mũi móc. Và các bạn thi thoảng thì mình sẽ thắt nút một chút để cho cái đường chỉ giấu nó được chắc. Thắt nút bằng cách là mình chỉ cần khâu ngược lại thôi. Không cần phải thắt quá chặt, thắt nút chặt nhiều đâu. Sau đó thì các bạn sẽ giấu như thế dưới những cái mũi móc của mình. Giấu một đoạn dài ra cho hết chỉ thừa ấy, cho nó chắc ạ. Thì các bạn cứ làm như vậy nhé. Và tương tự với những cái sợi chỉ thừa còn lại trên khăn. Như vậy là mình đã hoàn thành xong một cái khăn quàng dài như thế này. Thì các bạn có thể thay đổi kích thước và chiều dài tùy ý, có thể gắn hoặc không gắn tua rua cũng tùy ý. Chúc các bạn thành công nhé. Và đừng quên like, share và subscribe kênh YouTube của mình nếu các bạn thấy thích những cái video của mình ạ. Cảm ơn các bạn rất là nhiều.